chiêu dương, nói mà thuốc trà, rồi xếp của mình. Mình vì yêu anh Hiếu mà mất hết cả tuổi thanh xuân, sống như một nô lệ của tình yêu. Làm việc ở đây bao nhiêu năm rồi cũng là vì Võ Hiếu. Mình sẽ lấy lại tất cả những công sức mà mình đã chôn ở đây. Con, tạm thời mẹ con mình cứ ở đây, con đừng lên tiếng. Dạ con không biết những ngày sau này hai má cùng mình phải sống như thế nào nữa. Sẽ khó lắm mẹ. Nhưng dù sao thì mẹ con vẫn có nhau tất cả. Chị thôi anh con và cả Chi Chi. Không biết bây giờ tụi nó lưu lạc phương nào. Thực sự con rất mệt, con lo lắng lắm. Con không biết phải bắt đầu từ đâu nữa. Mẹ con mình đừng tự giàu mà vượt qua cơn giông bão này nha con.